Tiếng kèn cô nuôi cá Phan Thế Cải. Mặt hồ lăn tăn sóng, bỗng tiếng kèn đổ dồn. Tiếng kèn báo giờ cơm, vọng đều vào ngõ cá. Con rô mình lấp lóa, đuôi búng nước lên trời. Cá chấm cỏ hiền quá, nhẹ nhàng vây bơi bơi. Hồ sủi tanh như xôi, rêu xanh tròi mặt nước. Thức ăn ngon tận môi, đàn cá thi nhau đớp. Âm thanh rất quen thuộc, tiếng kẹt giòn ngân nga. Cô xã viên sao giống, cô tấm chuyện của bà.